Thì thực sự là tôi đi Bạch Mai, là tôi khám là bên Bạch Mai là chiếu chụp là tôi bị xơ gan, là tôi uống thuốc là tới nay là cũng gần 4 tháng rồi. Thì bệnh tình của tôi là nói chung là bây giờ là cũng đã đảm bảo, mà yên trí khỏe mạnh, mà người là cũng không còn mệt nhọc gì nữa, rất khỏe. Cuối năm 2017 và sang năm 2018 bắt đầu bị chớm bệnh, thì chân tay là nó bùn rùn, hai nữa là người là nó cứ da là bụng, mắt vàng đấy. Thế còn ăn uống cái thời gian đó là cũng không ăn uống được, thực sự nó không ăn uống, ăn bữa ăn bữa không đấy. Mà con người thì nó cứ gầy đi, xong rồi nó xanh xao, bụng to, bụng nó cứ tròn căng. Đêm là tôi cứ gào hét lên, thế xong con là cho đi bệnh viện xuống cấp cứu đấy. Thế thì sau một thời gian đấy là tôi cũng đi chiếu chụp, thì cũng nằm ở viện là 3 tuần đấy, 3 tuần nhưng nó cũng không đỡ. Thế thì về sau là cũng đi lên Hà Nội, là chỗ bác bên Bạch Mai Hà Nội đấy, là chiếu chụp là tôi chẩn đoán ra là xơ gan. Thế thì xơ gan là cũng lấy thuốc đấy nhưng tôi không uống, là cũng phát hiện tôi là cũng chuẩn bị lên đến não rồi đấy. Thì tôi cũng lo nên là uống thuốc là thầy cắt cho tôi là uống gấp đôi mọi bình thường, nhưng bây giờ thì tôi lại trở thấy bình thường, mà tôi ăn giờ thì ăn khỏe nên nó rất là béo.